Lên luôn. Ống có là nhẹ không? Nó vô rồi, ngọt thôi coi. Đó, đi vô thôi. Ok.
Siêu ngon á. Đùa. Cuối cùng thì mình cũng đã dọn xong đồ đạc trong chiếc lều của mình. Ở đây là một bãi cắm rất là đẹp, sát bên bờ suối. Xung quanh đây thì toàn là đất đá thôi, nên là không dựng được cọc cắm lều. Cuối cùng mình cũng đã tìm được một cái bãi mà có đất mềm để mà có thể đóng cọc. Đêm qua gió rất là to, và sáng nay nó đã làm bung cái mái che lều của mình. Nếu mà bung trong đêm qua thì không biết là sẽ lạnh cỡ nào. Hiện giờ đã là tháng 3 và khu vực này cũng rất là mát mẻ. Tối qua nhiệt độ xuống còn khoảng 15 độ, rất là lạnh. Xung quanh đây là đất rẫy của người dân, nên mà với lại người dân ở đây cũng khá là thân thiện. Cảm ơn các bạn đã xem cái tập vlog cắm trại lần này của mình. Hẹn gặp lại các bạn trong những tập tiếp theo. Các bạn hãy like, share và subscribe để ủng hộ cho kênh ngày một phát triển nha. Cảm ơn các bạn rất là nhiều và hẹn gặp lại.